Các bạn có biết đây là cái thiết bị gì không? Một cái thiết bị khá to luôn nhưng mà cực kỳ hữu ích cho các cái gia đình hoặc là các cái nhà máy nào để chúng ta có thể đo được cái lưu lượng nước. Đồng thời nó sẽ cảnh báo được cho chúng ta các cái vấn đề về nước, ví dụ như là vỡ đường ống nước này, hay là nước không có trong đường ống này, hoặc là tiêu thụ quá cái lượng nước trong một tháng mà các bạn dự kiến này. Nói chung là nó có rất nhiều các cái tính năng cực kỳ hay ho trong cái đồng hồ này. Và hôm nay mình cùng các bạn sẽ xem cái đồng hồ này là cái gì, và chúng ta sẽ cùng nhau xem cái nội thất bên trong của nó như nào các bạn nhé. Nó có khác gì so với cái đồng hồ nước thông thường hay không. Với chiếc đồng hồ nước này thì nó là DN20. Đây là cái đường nước DN20, tức là tương ứng với cái ống 27 của Việt Nam đấy, ống 27 nhá. Thì đây nó là cái đầu vào nó sẽ có một cái lưới để nó chắn các cái rác, để tránh cái trường hợp mà rác nó vào nó làm tắc. Còn đây là đầu ra các bạn nhé. Còn phía trên của nó là một cái cụm và đã được niêm phong, một cái cụm thiết bị điện tử, và chúng ta sẽ mở ra xem. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Số điện tử hẳn hoi nhá, chứ không phải là số cơ như cái đồng hồ nước thông thường. Các bạn nhìn thấy số điện tử. Và đây chính là một chiếc đồng hồ nước và nó đo bằng công nghệ siêu âm các bạn nhé, siêu âm. Và ở đây nó chỉ có một cái nút bấm này, các bạn nhìn thấy chưa? Nút bấm để chúng ta có thể chuyển qua lại giữa các cái chế độ khác nhau. Ở phía trên thì nó chính là cái mắt cảm biến hồng ngoại, và chúng ta sẽ có thể là cài đặt bằng một cái remote điều khiển bằng hồng ngoại. Và các bạn có thể nhìn thấy ở đây nó sẽ có thêm một cái dây cáp. Thì cái dây này chính là truyền tín hiệu RS485 các bạn nhé. Ở trên thân đồng hồ người ta cũng ghi này. Đây này, RS485 này. Nếu các bạn nào mà biết về lập trình thì các bạn có thể là lập trình kết nối tín hiệu của đồng hồ này ra vi điều khiển, và chúng ta có thể là cài đặt và hiển thị lên màn hình ở phía ngoài, cực kỳ tiện lợi luôn. Và tất cả các cái cảnh báo thì từ đồng hồ này nó cảnh báo ra, nó sẽ truyền tín hiệu ra ngoài vi điều khiển bằng cái truyền thông RS485 các bạn nhé. Loại đồng hồ này cũng sẽ có một cái loại truyền không dây Wi-Fi, hoặc là nếu các bạn có thể là kết nối nhiều đồng hồ lại thành một cái mạng lưới thì nhà sản xuất cũng đều có cái hệ thống đấy các bạn nhé. Và nhà sản xuất người ta gọi cái hệ thống đấy, người ta gọi là cái hệ thống lô ra gì đấy. Nhưng mà với gia đình thì mình không cần mua cái đấy, và mình chỉ mua mỗi cái này thôi. Đây các bạn nhìn thấy này, mặc định của nó thì cái thông số của nó là nó sẽ báo về cái số nước mà mình đang dùng. Flow là số nước này, đang 0,022 mét khối này. Bấm một lần nữa thì chỗ này là flow rater, có nghĩa là cái lưu lượng nước hiện tại là bao nhiêu mét khối một giờ. Nó cho chúng ta biết luôn được cái lưu lượng nước hiện tại các bạn nhé. Và với cái lưu lượng rất nhỏ thôi, đồng hồ này nó cũng có thể là phát hiện được. Nói chung là có rất nhiều các cái tính năng hay. Nếu như các bạn mà biết lập trình thì các bạn có thể tham khảo về cái datasheet của nó nhé. Ok, bây giờ mình sẽ mở cho các bạn xem bên trong nó có những gì nhé. Đây, sau khi mà chúng ta mở được 4 con ốc thì chúng ta sẽ rút nó ra. Vào đây. Đây chính là nội thất bên trong của nó đây, các bạn nhìn thấy chưa? Bên trong của nó đổ kín luôn các bạn ạ. Nó đổ kín chống nước luôn này. Keo chống nước này. Keo chống nước như này, người ta đổ kín như này rồi. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Keo cũng may là nó đổ keo chống nước trong đấy. Thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái con vi điều khiển này. Ở đây thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cục pin các bạn nhé. Đây này, cục pin này. Cục pin này nó cũng được bọc bảo vệ trong một cái hộp nhựa này, cứng cáp phết. Và ở đây, chỗ này các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có hai cái cảm biến siêu âm này. Hai cái cảm biến siêu âm nhé. Thì hai cảm biến này nó sẽ đấu vào cái ống đồng này. Thì các bạn nhìn thấy ở trong cái lõi ống đồng này. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Bên trong ống đồng này nó sẽ có hai cái hứng này. Thì cái nguyên lý hoạt động của cái đồng hồ siêu âm này là nó sẽ phát ra cái sóng siêu âm. Các bạn hình dung là khi mà chúng ta đi cái thang cuốn ấy, nếu một người nào mà đi cùng chiều với thang cuốn thì cái tốc độ của người đó sẽ đi nhanh hơn, đúng không ạ? Còn đối với người nào mà đi ngược thang cuốn thì cái tốc độ của người đó sẽ đi chậm hơn. Thì cái nguyên lý siêu âm nó cũng giống như cái nguyên lý mà chúng ta đi thang cuốn như vậy.
Các bạn hình dung như này, ở hai cái cảm biến này nó sẽ lập tức nó sẽ phát ra một cái sóng siêu âm. Và cái sóng siêu âm này, ví dụ như là bên tay trái nó phát ra sóng siêu âm thì bên tay phải nó sẽ thu này, và nó sẽ tính xem thời gian từ cái lúc phát sang lúc thu là nó bao nhiêu thời gian. Và đồng thời bên tay phải nó cũng sẽ phát và bên tay trái nó lại thu. Và lúc này là nó sẽ so sánh thời gian giữa sóng đi từ bên tay trái sang bên tay phải với thời gian sóng đi từ bên tay phải sang bên tay trái là chênh lệch bao nhiêu. Thì khi mà đã tính toán được cái thời gian chênh lệch như thế rồi thì nó sẽ tính ra được cái vận tốc dòng nước ở trong cái ống này các bạn nhé. Và khi mà chúng ta đã tính được cái vận tốc dòng nước rồi thì người ta sẽ nhân với cái tiết diện của cái ống này. Đây chính là ống 27. Thì lúc đấy là nó ra được cái thể tích mà nó chuyển động từ cái đoạn mà cảm biến 1 sang cái đoạn cảm biến 2, hay là tính ra được cái lưu lượng nước mà chảy trong ống. Thì cái nguyên lý hoạt động của cái sóng siêu âm là nó như vậy các bạn nhé. Ok, video của mình xin phép kết thúc ở đây. Thì các bạn cũng đã thấy được bên trong của một chiếc đồng hồ đo lưu lượng là nó có những cái gì rồi. Rồi, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.